Bà Phương đi trộm măng cụt nhà ông hàng xóm. Bà hái được một túi to, bà chuẩn bị đi về. Thì bà bị con chó canh vườn ông phát hiện ra. Ông hàng xóm nghe thấy chó sủa nên chạy ra. Bà Pha Ong nhìn thấy ông hàng xóm. Bà hoảng sợ, tay ôm chặt túi măng cụt chạy. Bà chạy băng qua nghĩa địa. Bà chạy qua cả cánh đồng lúa. Rồi bà chạy đến cả bãi biển. Nhưng ông hàng xóm và con chó vẫn đuổi theo. Thấy thế bà vẫn cố chạy qua cả sa mạc. Rồi bà chạy cả vào rừng rậm Amazon. Ông và con chó vẫn nhất quyết đuổi theo bà. Bà lại chạy băng qua cả núi tuyết. Xong bà lại nhảy lên thuyền để trèo sang bên kia. Quá trời sợ hãi bà lại chạy vào đồn công an. Ông hàng xóm liền tức giận kêu bà cứ hái mà ăn. Tôi ra bà chạy làm chi? Có ai làm gì bà đâu mà bà chạy mãnh liệt dị. Nhấn đăng ký để theo dõi.